bạn của mình. Đây là Bảo Trâm Ri, TikToker cũng nhiều follow nha. Chiến thần ChatGPT. Cứ mỗi độ bí content là phải đi du lịch chữa lành. Mức độ cần được chữa lành 2. Trời ơi, con trai đẹp kìa. Đây là Xuân Lan, gái Đà Lạt. Đi du lịch là để tìm true love. Làm qua làm lại mà vẫn ế. Ê, bả còn là dân marketing hướng ngoại chính hiệu nữa nha. Ê, chưa có nói hết. Khoa học chứng minh những người càng hướng ngoại thì đứa trẻ bên trong lại càng hướng nội. Mức độ chữa lành 4.5. Hello, xin chào tất cả mọi người. Còn đây là Hoàng Nam, đẹp trai, công tử, con nhà giàu. Ê, cái này tụi tôi không có nói cho nó biết đâu nha. Tại vì nó có dấu hiệu của bệnh tự luyến á. Tôi với hai nhỏ kia thắc mắc hoài, không biết nó đi theo cái nhóm này để làm cái gì nữa. Mức độ cần được chữa lành của Hoàng Nam 1, không đáng kể. Ê, ở đây vui quá à. Trend, còn đây là tôi, Lại Nhật Khoa, một diễn viên trẻ triển vọng của làng văn nghệ nước nhà mình đó nha. Tôi là ông Hoàng casting á, chiến thần thử vai nữa. Tôi đã casting không dưới 300 lần đâu đó, để mong có một cơ hội chạm tới giấc mơ điện ảnh. Dạ. Hẹn lại em dự án sau nha. Hẹn dự án sau hả chị? Đừng có buồn nha cưng. Đó, giấc mơ điện ảnh cũng chưa chạm được. Ê, cho tao chập vai. Tôi còn là cục pin của nhóm á nha. Luôn kích thích năng lượng cả nhóm nè. Lạc quan, duyên dáng, nhiệt tình. Nhưng đôi khi cũng hơi nhiệt tình hơi quá. Mức độ cần được chữa lành 2,5. Và đây là nhóm bạn của tụi mình. Tụi mày ơi. Nhóm này tên là nhóm chữa lành. Nhưng chuyến đi lần này không phải là chuyến đi chữa lành lắm đâu. Tại vì dạo gần đây tôi cứ hay gặp những giấc mơ lạ lùng về làng chài. Có những con tàu nữa. Và về một người. Ông bác nội. Phải. Đây là ông bác nội của tao. Là anh của ông nội tao. Tao kêu bằng ông bác nội. Đẹp trai dữ vậy trời. Ok. Trời ơi, cái thằng cha này Ê, không có được hổn. cái ông bác nội. Ổng mà sống ở thời của mình á, ổng sẽ là người yêu của tao. Thôi đi. Mày nghĩ mày có cửa làm bà bác nội của tao hả? Mày nghĩ mày có cửa làm cháu của tao hả? Ê, mày đừng có nói vậy nha. Bị nặng lời rồi đó. Để coi thử coi. Nhìn kỹ thì cũng đẹp trai thiệt. Nhưng mà đây là nét đẹp thời xưa thôi. Còn gu con gái bây giờ á là vậy nè. Bà nội của tao á mới vừa lục ra tấm hình này. Tự nhiên dạo gần đây ông bác cứ hay báo mộng cho tao về những dự báo. Tao cũng không biết sao nữa. Mới vừa hôm qua nè, ổng cho tao nằm mơ thấy Thấy gì? thấy hết hồn á. Thấy hết hồn, thấy giật mình á. Ổng cho tao nằm mơ thấy một căn nhà đang cất giấu bản đồ kho báu. Ông cho con kho báu, con hãy đến căn nhà này mà tìm bản đồ. Vừa tối hôm qua mày nhắn tao á. Là tao hỏi ChatGPT liền luôn. Nó cho ra cái hình này nè. Không giống. Mà là giống 100% luôn á Ri ơi. ChatGPT mà lại. Theo kinh nghiệm của một dân marketing chuyên nghiệp như tao thì ngôi nhà này chắc chắn nằm ở đâu? Nằm ở đâu đó trong cái làng này thôi. Rất quật. mà tôi thấy á, cái làng chài này cũng nhỏ. Chia nhau ra đi tìm một xíu là ra. Đi không? Chia nhau ra tìm. Đồng lòng không?
Không chất quớt luôn. Thôi đi kiếm đi. Nhỏ đó ha. Nhỏ xíu à he. Ồ, ít tàu bè qua lại quá ha. Kiểu đi 3 bước là hết á. Ồ, Ok quá trời. Tìm lẹ cũng tìm lẹ lắm á. Thôi về Sài Gòn ha. Khó đi. thôi ráng đi mấy ní ơi. Cái nào mới tìm ra. Vượt nắng gió, vượt núi gió, xuống cả biển sâu. Mặc kệ là âu, mình khoác vai nhau, đi tìm kho báu. Ngàn ước muốn ở phía trước, cuối chân trời xa. Thế giới kia đang chờ ta khám phá. Cùng nhau vẽ những giấc mơ tươi đẹp bên bờ biển cát trắng. Và ta hát giữa mây trời, rồi bóng kia ra khơi. Cùng nhau đón ánh nắng mai thức dậy và ngắm nhìn chân mây. Tình bao la có bao trong đôi thay. La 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 la. La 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 la. La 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 la. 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 La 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 la
la la la la la la. Vượt nắng gió, vượt núi dốc, xuống cả biển sâu. Mặc kệ là âu, mình khoác vai nhau, đi tìm kho báu. Ngàn ước muốn ở phía trước, cuối chân trời xa. Thế giới kia đang chờ ta khám phá, cùng nhau vẽ những giấc mơ tươi đẹp bên bờ biển cát trắng. Và ta hát giữa bầu trời, rồi bóng kia ra khơi, cùng nhau đón ánh nắng mai thức dậy và ngắm nhìn chân mây. Tình bao la có bao trong đôi tay. La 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 la. Trời ơi, nắng quá. Tiền nãy giờ mà không cho ra một cái kết quả nữa hết trơn á. Chat GPT cũng không ăn thua luôn. Bây giờ tao nghĩ gì đi, mình kiếm chai biển mình hỏi đi. Coi vậy chứ người ta nhiệt tình đó mày. Hỏi cái gì mà hỏi? Kìa, cỡ ông đó không? Ông bụng bự à? Hỏi đi mẹ. Kìa, Ôi, kỳ quá. thôi của mày á. Không lẽ tự nhiên bây giờ cái mình đi hỏi mấy cô, mấy anh, mấy chị cho em hỏi là cái căn nhà mà em nhìn thấy trong mơ mấy anh chị thấy không? Mà mấy căn nhà ở đây cũng không có số nhà nữa sao tìm? Ơi, Mỹ Ni, tin tôi không? Không. Định. Tin đi. Tên Đừng có nản. Bây giờ á, mình phải tập trung năng lượng. Nhắm mắt lại, hít thở sâu. Tôi tin vũ trụ sẽ lắng nghe tụi mình. Nha, làm theo tôi. Nhắm mắt lại. Nhắm mắt. Rồi. Không có hí nha. Rồi. Nhắm mắt lại. Hít vô. Thở ra. Thúi nha. Thú dữ vậy? Hơi có mùi chút xíu, không sao. Nhắm mắt lại. Hít thở sâu. Thở ra. Ê, ông bác nội của tôi á, cử bà thím bên ngoại tới kìa. Trời ơi, dạ Cô, cô à, Chị. nè, trời ơi. Mua khô đi, mua khô ủng hộ chị đi. Khô này nhà chị đó, khô một nắng ngon lắm. Mua giùm chị đi ha. Bán nguyên này chị lời có 30.000 rồi. Mua ủng hộ chị đi, đây nè, thấy không? Nè, khô bằng không bằng cái mặt tôi luôn này, thấy không? Đó. Nhưng mà em thấy nó bằng cái mặt chị đó. Vậy đi, cái mặt quý tướng, mặt phúc hậu. Hậu, chị em mình là mặt phúc hậu quý tướng hết luôn. Mua khô đi, mua khô ủng hộ phải đi. Nhưng mà tụi em không có mua khô. Hỏi thăm. Dạ đúng rồi. Dạ hỏi thăm. Thăm thôi hả? Dạ. Hỏi thăm thôi, kiếm người hỏi thăm chị bán. Chị đẹp. Cho tụi em hỏi thăm một căn nhà ở gần đây một xíu thôi. đây nè. Hả? Chị có biết cái căn nhà này không? Nó nằm ở trong cái làng này đúng không chị? Đúng rồi. Cái nhà này hả? Chị ơi, nhìn cận dữ hả? Chị không biết. Chị nhìn kỹ lại đi chị Coi ơi. coi kỹ lại đi Chắc chị. chắn là nó nằm ở trong này. Có kỹ lại lần đi chị.
Chị ơi, có bị coi cần quá không chị? Chị ơi, Giá sáng sao mà làm dữ vậy? chị ơi. Chị không biết thiệt. Vậy hả? Chị bây giờ chị cố gắng chị nhớ kỹ lại giùm em một lần đi. Chị nhớ ra tụi em bao chị đi ăn bánh căn. Bánh căn. Đúng rồi. Bánh căn. Bánh căn. Bánh căn. Chị không có thích ăn bánh căn. Thôi này không mua thôi, chị trả đi, chị không biết. Có được chị phải chỉ tụi em. Ăn bánh căn đi. Chị là người ở đây mà chị. Chị ơi. Xếp lên chị. Nó đi ơi gì vậy? Nó đâu? Anh Bảy. Ôi, người ta đi xa luôn rồi. Trời ơi, như là đua xe công thức 1 gì vậy? Người ở đây lạ quá à. Khó khăn quá à. Giờ sao? Thôi, bây giờ á, nghe tôi nè. Tụi mình á, nhập chung vậy á, không có làm việc được đâu. Bây giờ á, tủa ra, tản ra, mỗi đứa một hướng. Tủa ra đúng không? Nhất trí không? Nhất trí. Chị. 1, 2, 3, tủa. Ủa? Dạ mỗi đứa một hướng mà. Trời ơi, tụi phải đi hướng nào? Tao đi hướng này luôn nè. Ta hỏi ChatGPT. Cái gì cũng hỏi ChatGPT cho an toàn nhất đúng không? Ê, chưa có hỏi xong mà. Bên này nè. Bên này cũng có đường này phải không? Trời ơi, đi tìm cả ngày rồi cô không thấy căn nhà. Sao mày nói căn nhà nằm đâu lanh quanh trong cái làng này, có thấy đâu. Tao cũng có biết đâu. Thôi giờ ráng chịu khó kiếm thêm 2-3 ngày nữa đi. Cỡ nào cũng ra à. Thôi, không đi tìm nữa đâu. Xa xôi quá à. Tao thao hàng. Tao nghĩ là tao sắp đột quỵ. Bây giờ á, mà có cho tao tiền tao cũng không có đi chơi đâu. Tao cũng vậy. Bây giờ trời có sập xuống, tao cũng sẽ chỉ nằm yên trên giường thôi. Quên lối về Ngon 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 ngon. đang say ngày đêm chỉ nghĩ về anh thôi. Crazy hình như là yêu thật rồi, thầm mong ngày ta được sánh đôi. Được bao câu em buông lời em để xin trách, dăm ba hôm em chơi vơi like you so much. Chỉ muốn nói ra mà trái tim chẳng dám nói. Trời ơi em rơi mất bao nhiêu tin rồi, hy vọng là anh cũng Ê, Khoa, hai bà sống lại rồi kìa. Mà tôi thấy lạ lắm nha. Tự nhiên trời tối mà tôi bị say nắng mới ghê chứ. và cơn mơ em rơi mất bao nhiêu tin. Ồ, mát quá trời mát luôn. Nãy tao uống cái ly nước giờ không cho. Cái ly mà như nước súc miệng. Ê, mà thằng Khoa nó có chuyện gì hả? Sao tao thấy nó im cả buổi vậy? Ai biết nó, mọi khi sùm cái miệng bữa nay tự nhiên im như hến. Ê, đừng nói lớn nó nghe. Nó ngại rồi nó buồn á. Ngại gì trời? Làm gì? Trời ơi, nó rủ mình ra tới ngoài này. Bây giờ ngày hôm nay công cốc đâu có làm được gì đâu. Nói ra nó buồn nó ngại đúng rồi. Kéo nó lại coi. Hỏi nó coi. Vô đây coi. Gì vậy? Mày làm gì mày cứ thơ thẩn thẩn à, mất hồn mà. Làm gì mặt buồn? Tao đâu có gì đâu, mặt tao vui mà. Diễn giả chân. Mày nói không? Thì ngại nè. Ngại gì trời? Rủ tụi mày ra đây nè, có được gì đâu. Ngại thấy mồ. Còn sao đâu. Tao xin nghỉ 3 ngày trời tao đi với mày mà còn muốn gì nữa. Tao nè có nhiêu chót tao hủy á, tao đi với tụi mày á. Mày á, phấn chấn lên coi. Tao tin mày mà. Cái thằng này. Tụi mày tin tụi mày tin tao thiệt hả? Không tin ra tới đây chi cha? Nếu mà tin tao á thì ngày mai tụi mình sẽ bắt đầu hành trình đi tìm kho báu. Kho báu. Tìm con báo mà cái miệng Vậy thì ngày mai tụi mình sẽ bắt đầu hành trình đi tìm hớ Hở là cái gì đi? hớ là kho báu. Nhớ nha, ăn mặc phải gọn nhẹ, bình dị, càng tránh sự chú ý càng tốt. Có nhất trí không? 1, 2, 3. Quyết định.
Thôi bỏ đi. Ê ba, tụi tao đi ăn hải sản đi Khoa. Khoa, Ê, ăn ở đâu? tao ra ngày hôm nay tao đói bụng lắm rồi. Ngon kìa. Đi. Ê khoan, như tụi mình có mặc đồ nhiều màu quá không? Nhiều màu gì, đồ ngủ tao đó. Cái này mày đồ ngủ á hả? Ủa chứ mày sao? Mày nhìn lại mày đi. Ủa tao thì sao? Xin lỗi mày à, gu tao là tinh tế và tối giản đó mày. Đồ mà nhiều màu nhất á Khoa. Tôi thấy phô trương một chút cũng đâu có sao đâu. Bốn đứa mình đẹp mà, có gì đâu sợ. Đúng. Đi tìm kho báu là phải đẹp. Đúng. Cái gì vậy? Tao đã nói là đừng có nói cái chữ đó mà nó phải nói là cái chữ là hiểu không? Quên hoài, tối ngày la sùm kho báu hoài. Đó, đó. Đúng rồi. Ê, ê, Lan ơi Lan, con trai làng chài kìa Lan. Trai làng chài sao? Để tao vô. Em sao gì? Em xin lỗi. Anh ơi, cho em hỏi một chút chuyện được không ạ? Chuyện gì vậy? Anh ơi, anh có biết ngôi nhà này ở đâu không anh? À, biết mẹ. Biết hả? Chị cho em với. Chỉ mẹ. Dạ. Đi dẹp cái bờ kè nè. Đi dọc bờ kè. Tới hàng cây quẹo vô là tới. Tới hàng cây quẹo vô là tới. Em cảm ơn anh. Giờ em giống con kéo. Cá gì vậy anh? Ké nè, anh yêu em. Anh ơi. Trả cho em ở homestay đầu làng nhé. Chào anh. Chào anh sao? Cảm ơn anh nhiều. Ơi. Ôi chị Có. Chị rồi. Đi ở đây quẹo. Ủa? Nãy anh nói quẹo phải hay quẹo trái? Nói chung tới hàng cây đi rồi tính. Mày mê trai hay mê đường rồi? Thôi mà mày, cái làng này á, sao người lạ lạ vậy không vậy? Kệ đi. Đẹp trai là được. Thôi đi. Đi. Lạnh sống lưng hết rồi. Bên đây nè. Ơi. Con hãy đến căn nhà này mà tìm bản đồ. Đúng! Chính ra! Căn nhà này nè, y chang căn nhà mà trong mơ tôi thấy luôn á. Thấy chưa? Tao nói rồi. Trai đẹp không bao giờ sai hết. Let's go. Stop. Ê. Gì vậy? Anh dạ. Ê. Nhìn kỹ trong nhà coi. Có ai kìa? Quen không? Ơi! Nhân dạng đó, thân hình đó. Thứ Bảy. Sẽ Vĩnh. Ronaldo hả? Cái đó là nhà của bả hả? Sao bà nói bà không biết vậy? Tôi nghĩ đâu là chúng đó. Từ lúc đầu bả nhìn tấm hình ngôi nhà là bả biết chắc chắn đó là ngôi nhà của mình, mà bả im như hến vậy đó. Ê! Dễ
Vậy là có khi nào chị Bảy biết tụi mình đang đi kiếm cái cho nên là bả không có chỉ cái căn nhà này đó. Thì bây giờ làm sao á để kiếm được cái hộp đó? Bây giờ mình dụ ba ra khỏi nhà đi, rồi mình lẻn vô, mình Ai hả? Bây giờ cái quan trọng á là làm sao dụ được bà ra khỏi đây để đi vô chứ. Đúng rồi. Bạn làm sao? Sao em ngu vậy? Giờ mình ra không? Ngoài kia tôm cá đang chờ vô. Ông ơi, để điện thoại có ốc ăn nhậu đã ông ơi. Ngoài kia tôm cá đang chờ, tào lao quá. Alo, Bảy hả Bảy? Ốc chín chưa, đem ra mau đi. Hai tôi ngồi nhậu chai như khóa tu mùa hè nè. Ê, nói nghe nè, ông gấp dữ lắm không? Ông ăn tôi không? Đợi chín rồi tôi bưng ra liền. Thôi đi bà ơi, ăn ốc không ăn bà ơi. Ăn bà mới con máu nhiễm mỡ nữa. Biết gọi ông cố nội đợi xíu đi đem ra nè. Ra liền nghe, Bé Bảy ngoan xin yêu cô Nam. Bé Bảy có muốn đi thưởng thức một ly cà phê với Nam được không? Trời ơi, thấy cưng quá à. Gu chị chấp bi vậy nè, biết sao không? Chắc thịt. Gì chị? Vậy là em là người được chọn á chị? Chị phái cưng quá rồi, ai đẻ như vậy? Nó nghe nè. Đi tâm sự với chị không? Đi. Tâm sự. Đi. Đi. Tâm sự. Chị đi tâm sự với chị á. đi vô nha. Thì Mạnh giỏi nha. Trời ơi, cái nhà tao có dữ chửi. Tôi sốc quá. Tôi sốc quá. Chị không có thích em. Chị thích cái năng lượng của tụi em á. Tại vì tụi em trẻ, tụi em thanh xuân, cho nên là chị mới kém ra đây nói chuyện với chị nè. Vậy hả chị? Bảy ơi, sao em thấy trong mắt Bảy á ghen á? Ghiền đâu cưng? Ghen, Trời ơi, làm quê trời. Hết rồi. Có tâm sự đúng không? Ủa sao em biết? Có tâm sự mới kêu em ra đây nói chuyện với chị nè. Nhưng mà chẳng những có tâm sự, em còn thấy trong mắt Bảy á hận đàn ông đúng không? Ủa sao em biết? Trời ơi, chị hận đàn ông lắm em ơi. Để chị kể cho em nghe. Chị em xin lỗi nha, cắt ngang cái dòng cảm xúc của chị ha. Thanh xuân đúng không? Nhưng mà em thấy á, nói xin lỗi chị đừng buồn nha. Đang bị lừa tình. Chẳng những lừa tình mà còn lừa tiền nữa đó. Không những nó lừa chị đâu, mà nó còn nói với chị một câu như vậy nè. Giờ anh phải đi làm ăn xa, kiếm tiền về quê cưới em. Em đâu cần tiền của anh làm đám cưới đâu. Bây giờ em với anh chỉ cần lên phường đăng ký giấy kết hôn là xong rồi. Nhưng anh là đàn ông, anh phải cho em danh phận.
Anh ơi, lên phường đăng ký kết hôn là có danh phận rồi đó anh. Anh biết bao nhiêu người ngoài kia nói anh hả đểu cán, em cũng nhắm mắt yêu luôn. Nói anh lợi dụng em cũng nhắm mắt yêu luôn. Nói anh bỉ ổi em cũng nhắm mắt yêu luôn. Thì em đâu có cần cái gì ngoài anh đâu. Anh chỉ muốn tốt cho em thôi. Anh muốn tổ chức một cái đám cưới đình rang cho em, để em nở mày nở mặt. Mặt em chưa đủ nở hả anh? Nè, có nghe anh không? Ráng ở nhà đợi anh. Anh nhớ liên hệ với em thường xuyên nha. Cảm động quá chị ơi. Hồi hộp, gây cấn, em bắt đầu em cuốn theo cái câu chuyện đó của chị rồi đó. Rồi anh có liên hệ gì với chị không? Không có liên hệ gì với chị hết trơn á. Mà bây giờ chị cũng không biết tung tích của nó làm sao nữa. Chị ghét đàn ông là vậy đó. Mấy thằng đẹp trai hả, nó không có sống ra gì hết trơn á. Đâu có đâu. Theo quan điểm của em á là vậy nè. Mấy thằng trai đẹp á, khi mà mình quen nó đó, rồi nó bỏ mình á, nó lựa tình mình đi, nó lựa tiền mình cũng được nữa. Đó, nhưng mà mình có thanh xuân, mình nhớ lại á, cái mặt nó đó. Trời ơi, lúc đó mình đã vui, mình đã sướng tới cỡ nào chị biết không? Còn mấy thằng xấu, mình nhớ lại, trời ơi, nó thấy ghê. Một cái ký ức kinh hoàng, nhớ lại thôi. Còn thấy sợ nữa đó chị, đúng không chị? Ủa? Bảy ơi, chưa về được đâu nha. Chưa về được Bảy ơi. Đang tâm sự mà. Bảy ơi. Hai vị cô nương. Hai cô nương. Gì hả? Gì hả? Kìa. Bảy ơi. Tâm sự nữa đi. Cái gì nữa đâu mà tâm sự. Mà chưa có về được. Ông nội này à. Ủa anh Minh. Bé Bảy. Trời ơi, em phải đang mơ không chị trời? Đau không? Đau á. Bị thốn á. Đau vậy là sự thật rồi. Anh Minh. Bé Bảy. Bảy, nóc luộc tôi đâu Bảy? Nãy giờ ngồi nhậu chai ngoài bờ biển kìa. Nóc luộc đâu? Tôi cái gì? Tôi Ủa? Ai đây mà nhìn nhau bốn mắt chào má hồng vậy? Ai đây? bồ tôi bồ tôi anh Minh á. Trời! Minh đây hả? Cái thằng phụ bạc bậy, thằng Minh mắc dại, thằng Minh lừa đảo. Cái thằng Minh mà lấy người ta 10 cái vàng rồi bỏ xứ nó đi không trở về. Gặp nó kêu công an bắt liền. Bà con ơi, công an ơi! Bà con ơi, nàng trai ơi! Bắt nó đi, bắt nó ở tù đi. Cái gì mà 10 cái vàng? Thì Bảy nói là mà bồ Bảy lấy 10 cái vàng bỏ xứ nó đi không trở lại. Không có. Có. Không có. Có. Tôi nói vậy đó chả hả, người ta đồn tới ta anh Minh rồi anh Minh tức quá, anh Minh ba mặt một lời. Anh Minh về đây Minh kiếm tôi. Giờ ba mặt một lời chưa? Rồi. Qua. Anh xin lỗi. Anh định đi làm xa để kiếm tiền về cưới em, mà anh làm hoài không có dư. Anh xấu hổ quá nên không có dám liên hệ với em. Anh ngu quá à. Em yêu anh đâu phải vì tiền đâu, vì nhan sắc. Em ngốc quá à. Anh biết điều đó mà, nên giờ mới về với em nè. Vậy thì bây giờ em với anh đi lên phường đăng ký kết hôn liền nha. Đi. Ê Bảy ơi, còn nồi ốc luộc của tôi đâu Bảy ơi. Bảy, đừng nói đám cưới có má nụ là nồi ốc luộc nha. Luộc từ từ thôi, luộc tái đừng. Hên quá. Xém chút bể chuyện rồi. Khoa Hả? Cái gì vậy? Ủa? Cái này là hình ông bác của tao mà.
Nó đó. Nhìn hoài vẫn không biết đây là đâu á. Tấm bản đồ này được vẽ vào mấy chục năm về trước rồi. Bây giờ tất cả mọi cảnh vật đều cũng đã thay đổi. Sao tìm được? Vũ trụ vô vàn đều bí ẩn. Có những thứ không nhìn được bằng mắt thường thì mình kết nối tâm linh. Kết nối tâm linh. Ủa? Ở đây là ở đâu vậy? Ông bác! Ông bác nội! Đúng, ta là ông bác của con đây. Trời ơi! Trời ơi! Ông bác nội của con đây! Sao? Cái là sao hả? Trông anh hơi trẻ. Ở ngoài hơi già đúng không? Mà không sao, con báo cho ông bác nội hay một tin là con đã tìm được cái bản đồ kho báu rồi đó. Giỏi dữ vậy sao? Dạ đúng rồi. Mà ông bác nội biết sao không? Khi mà tụi con đột nhập vô nhà chị Bảy á, tình hình lúc đó căng thẳng lắm phải không bác? Hơi bị khó thở luôn nha bro. Con mới làm gì vậy? À, cái này là Gen Z tụi con hay làm á. Khó thở luôn nha bro. May lắm ông bác ơi. Lúc đó có anh Minh, người yêu của chị Bảy xuất hiện. Đó, thế là tụi con được thoát. Ông bác nói cho con nghe, trên đời này không có gì mà may mắn mà nó ngẫu nhiên đến như vậy. Là do ông bác dùng sức mạnh của tâm linh đẩy người yêu của bé Bảy quay về đúng thời điểm đó để giúp cho tụi con đó. Trời ơi, vậy là ông bác khiến. Đúng. Ôi ôi, tính ra ông bác gánh tụi con còng lưng luôn á. Chứ sao? Nhưng mà ông bác ơi, nói bác đừng buồn nha. Nói đi. Cái bản đồ kho báu á vẽ hơi xấu. Cái thằng đòi hỏi quá, biết vậy khỏi chỉ luôn. Có kho báu rồi thì tự nghiên cứu mà đi tìm đi. Đứng đó mà chê xấu chê đẹp, mất cái bản đồ là nghỉ khỏe nghe con. Ông bác, ông bác, ông bác, ông bác, ông bác. Gì vậy? Ông bác báo mộng hả? Ông bác mới báo mộng cho tao chỗ giấu kho báu á. Trời ơi, thấy chưa, tâm linh không có giỡn được đâu. Ông nói gì vậy? Cái chỗ đó đó có cây nè. Cây có cây nè, có cây nè. Có cát nữa. Cát. Có cát luôn. Cát nè. Biển mênh mông. Trời ơi, em nói cho biển luôn nè. Gì là... Ủa như không à? Không nói cái gì không? Nói thêm gì không? Để tao gán nhớ rồi. Đá gì? Chỗ đó nhiều đá lắm. Đá hả? Chỗ có nhiều đá. Phải chỗ này không? Công viên đá. Chắc nó rồi đó. Đi liền đi. Đi liền. Đi đâu? Tìm kho báu. Giờ này tối thui ra ngoài cũng thấy được đâu mà tìm. Đi ban đêm nó mới kịch tính. Mày gan quá. Cái đó trong phim thôi. Bây giờ mình đã xác định được vị trí của kho báu rồi. Ngày mai mình phải lên một kế hoạch cực kỳ hoàn hảo, không có một sai sót nào hết. Hiểu chưa? Và nhớ, trước khi đi, bỏ hết mấy cái bộ đồ lè loạt mấy ngày hôm nay đi. Ngày mai chúng ta mặc đồ đơn giản, đừng gây sự chú ý, ẩn mình tuyệt đối. Quyết tâm không? Quề vốn. Dẹp về ngủ đi. Thôi về ngủ đi, mai tính.
Đúng ở đây rồi. Chỗ này nè. Tôi gặp ông bác tôi mơ á. Đúng chỗ này rồi phải không? Ờ. Mời các đàn mình tiến lên. Tiến lên. Nóng quá à. Đá không gì trời. Chỗ này bự quá. Biết kiếp nào mới ra. Muốn đột quỷ tới vậy đó. Ê. Nhìn qua kìa, nhìn thằng qua kìa. Những nó đang kết nối tâm linh hay sao vậy? Ê, sao nó đi mà nó nhắm mắt kìa mày. Ê. Ê, đừng có tiếng thôi. Coi chừng thông điệp vũ trụ đang gửi cho nó. Đợi Kim đi. Khoa. Khoa. Có thông tin gì không mày? Ơi. Ê. Khoa. Cái gì hết hồn? Mày đi đâu hả? Trời ơi, sáng rủ uống cà phê sữa kia giờ té re nè, đau bụng chết luôn á. Kiếm chỗ. Ôi, làm tiếng. Trời ơi. Mày 10 lần như một luôn á. Bây giờ tản ra xa đi. Tao đi làm công chuyện gấp cái. Thì đi lẹ đi. Vô không? Vô chung không? Không. Đi. Nhanh đi. Tưởng có manh mối mới không á? Ơi, Nắng chết luôn à. nắng quá. Nắng quá nè mời. Ơi, nóng quá. Nắng quá. Nóng quá. Hình như sáng tao cũng uống cà phê sữa hay gì á. Tới chưa vậy? Ê tụi bay. Là ở đây nè. Ở đây hả? Tao đứng đây nè. Ông bác đứng đây nè. Tao nhớ rõ ràng trong mơ á, nói chuyện nhau á. Coi. Cái cục đá này nè. Đúng nó nè. Ê, tìm được rồi. Gì nữa vậy? Gì? Cái gì? Hướng gió như thế này, vị trí địa lý như thế này, tao chắc chắn cái kho báu đó nó nằm ở đó đó. Đạo nhanh lên. Không có chắc nha. Đạo đại đi. Đại đi. Tao làm gì vậy? Gì quen vậy? Cái tiếng gì quen vậy? Đạo đi. Ôi. Tôi không làm gì hết kìa. Làm gì vậy? Chú làm gì vậy? Chú làm gì con vậy? Đây. Gì vậy chú? Con nít quỷ hả? Mày lớn rồi, không ở nhà hả? Phụ cha phụ mẹ đi ra quậy phá phá xóm hả? Đào bới phá nát cảnh quan thiên nhiên hả? Tao nhốt mày đây lại, tao trói mày cho mày đứng ở đây. Tao dụ 3 đứa bạn mày xuất hiện, tao trói lúc 4 đứa lên công an xã luôn. Trời ơi, âm mưu bắt cóc người, con thưa ngược lại chú đó. Nín im, những gì con nói sẽ là bằng chứng rất to. Trời ơi, Nín. Không, con không lên. Duy ơi, Nam ơi, Lan ơi, cứu tao. Cứu tao. Trời ơi, sao không gọi được ai hết vậy nè? Tụi bay đâu hết trơn rồi. Trời ơi, sao mất mạng ngay lúc này vậy? Trả mạng cho tôi. Trả mạng cho tôi. Sao vậy? Y Ủa, anh đẹp trai nè phải không? Thế nè. Anh đi đâu vô đây vậy? Anh đi kiếm ông về anh. Ai đòi lấy mèn em đi? Không có, mang điện thoại. Anh đẹp trai, anh giúp em một chuyện được không?
không có đẹp đâu. Không á, anh là đẹp trai nhất cái làng này luôn. Nào đi, giúp mẹ. Em đang đi chung đám bạn á mà bị lạc. Anh giúp em tìm tụi nó nha. Giúp mẹ. Dạ, em cảm ơn anh. Em cũng giúp anh tìm con về anh nha. Dạ. Mình gấp lên đi. Trốn Chú. trốn hả? Ngồi xuống đây, đợi ba đứa bạn của mày xuất hiện ở đây đi. Rồi muốn đi đâu đi, ngồi xuống. Ngồi xuống. Khai thiệt đi, làm gì ở trong cái làng này, có mưu đồ gì, nói. Làm cái gì? Thì chú con có làm gì đâu chú. Không có làm gì hả? Đừng có lấy mà giải thưa che mắt thánh. Mấy ngày nay chú thấy nè, 4 đứa con hả, đi lạng lạng vòng vòng ở trong cái làng này, nhìn ngó ngó, rồi xông vô nhà bà Bảy tìm tòi trong đó quá trời. Nói tìm cái gì trong làng này? Nói. Thiệt ra là tụi con đi tìm Tìm gì? cái hớ. Tìm cái hơ hớ. Đúng rồi. Hơ hớ là tìm cái gì? Nói. Tụi con đi kiếm kho báu. Kho báu? Tìm kho báu trong cái làng này? Dạ đúng. Sao con biết có kho báu mà con đi tìm? Dạ, ông bác nội con báo mà. Ông bác nội con sống ở nhà nào, số mấy? Dạ, ổng chết ngủm lâu rồi. Ông chết rồi. Ngủm rồi. Chú hiểu rồi hả chú? Bây giờ thì chú đã hiểu. Dạ. Trời ơi là trời, nó quậy quạng quá trời quá đất, nó vô làng, nó dòm nó ngó tao thịt thu này trước. Chú thả con ra nha chú. Không có thả. Trời ơi là trời, mày bị quan tưởng quá rồi. Tao sẽ kêu mấy đứa nó tập trung bắt 4 đứa kia lại, rồi đưa lên công an xã, mà không đưa lên công an xã nữa, đưa lên trạm y tế xã để khám cái não của mày, coi mày bệnh quan tưởng nặng cỡ nào, đem về địa phương trả lại. Chứ để mày đi lang thang trong làng mày cắn người ta thì sao? Đi Chú. lên trạm y tế Con xã. đâu bị quan tưởng đâu. Đi. Đâu bị nhọc chó đâu mà. Đi. Chú. Đi. Đi gặp tao. Đi. Chú. Đó cái ông đó đó. Ông bắt bạn em đó. Anh coi anh cứu nó đi. Chèo cứu được. Sao vậy? Ông là ba anh mẹ. Ông ba nữa. Ông về tí anh đó, quậy dữ lắm. Hồi đó nghe nói mình ổng mà quýnh đâu nguyên ban cướp biển á. Gì ghê vậy? Nghe trong sớm đầu vậy thôi chứ đâu biết. Vậy giờ tính sao? Cứu bạn em đi chứ. Ổng không nghe ai đâu, ổng nghe con ngự. Ngán có một người thôi hả? Chú làm gì vậy? Chú đem tôi đi đâu vậy? Nín, đưa mày lên trạm y tế của xã để mà khám bệnh. Chắc chắn mày là bệnh quan tưởng. Không, cô đâu có bị bệnh quan tưởng, cô đi tìm kho báu mà. Hả? Tìm kho báu hả? Không bệnh quan tưởng, bây giờ mày là bệnh quan đường luôn rồi. Ai chịu nổi? Đi. Thôi chú. Ông mà ông làm cái gì vậy? Ông lôi cái thằng nhỏ này đâu? À thì ra là ông lén lút tôi. Ông đi ngoại tình có con rơi phải không? Bà ơi, bình tĩnh. Tôi ăn một mình bà, tôi ăn không hết nữa. Ăn dụng ở đâu ngoài đường. Tới đây, ông đừng có chối nữa. Trời ơi, nó kêu ông mình cha kìa. Ơi trời. Kìa, nó cười kìa. Cười. Trời ơi, hai người cười với mình cha gì mà còn chối gì nữa. Chị đang khóc mà bà. Đó, ông khóc mà còn giống gì nữa cho đừng nó cười. Đó, thấy chưa? Hai người khóc cười với mình nhau. Hết rồi ông Mập ơi. Má Lương ơi, má Lương nghe cùng nói nè. Con về đây á, con nhận cha. Má Lương cho con cúi đầu, con nhận cha, nhận tổ quy tông nha má Lương. Trời ơi trời cũng. Ông Mập ơi, còn gì chối cãi nữa ông Mập ơi. Nó đòi nhận tổ quy tông. Chuyện này gì? Tôi sẽ nhổ lông ông. Tôi sẽ cạo chồng cái nhau của ông. Rồi tôi sẽ nhận ông. Nghe cha đó, nhận
không yên tâm hả? Buông ra, buông ra. Hỏi luôn. Ông mệt thôi, chạy đi đâu? Ông đứng lại, cái đồ phản bội. Cha, má lớn, đất đai nhà mình còn nhiều không? Đất vùng ven dạo này lên giá đúng không? Mày hả bà ơi? Hết hồn đi, lại đây. Chán mà. Trời ơi, bà có biết á là tôi mới trải qua một kiếp nạn kinh khủng không? Mày biết nhờ ai không? Trời, Mỹ nhân kế nè mày. ồ, là sao? Ơi anh Đình chơi. Anh ơi, ôi thời tiết gì mà nóng dữ vậy trời. Bốc chúng xích rịt rồi. Xích rịt này khó nuốt quá. Ê, ý là tao á không biết á ông bác có phải là ông bác ruột của tao không nữa. Tự nhiên đưa ra cái câu đố quá khó, quá khó, khó quá. Kho báu phải khó tìm chứ dễ tìm quá đâu còn gọi là kho báu nữa. Cũng bình thường thôi. Cái đó sao hỏi tôi? Ê Khoa, hay mày ngủ lại lần nữa đi. Có khi ông bác ông chỉ gì sao? Đúng rồi đó. Vậy mày ngủ đi, mày nằm xuống mày ngủ liền. Nè làm gì nè Ri hả? Ý là Khoa đâu phải là cái công tắc đâu. Muốn ngủ là ngủ, thức là thức. Không tắt là tắt, mở mày. Ôi đồ ăn đến rồi, đồ ăn đến rồi. Cười dữ vậy? Trời đất ơi. Chào anh. Dạ chào anh. Chiều anh có lưới được em. Anh lưới được con cá. Bao nhiêu ân tình anh để trong đây hết đó. Nhận cho anh vui nha. Dạ để em thay mặt tụi này em nhận giùm anh. Dạ thơm quá, cảm ơn anh. Cá gì vậy anh? Tên nó là cá chát anh yêu em. Lạnh quá. Anh giặt sạch sẽ rồi. Da sạm đen đi mất. Em cảm ơn. Cá thơm quá anh ơi. Tụi em ăn con cá này nha. Còn mày á, ăn cá chắc anh yêu em. Thôi mà, đừng có đi mà mắc cỡ lắm á, đừng mà. Ơi nắng quá. Tao Tư. Vậy Chưa nắng. ông bác tao chờ cháu cưng của ổng rồi. Sao vậy? Tối hôm qua á, ổng biết sáng nay á tụi mình đi tìm kho báu mà ổng không cho tao gặp. Trời ơi, cái bản đồ vẽ từ 5 thập kỷ trước rồi. Cảnh vật bây giờ nè thay đổi hết trơn rồi sao tìm được. Giống như mò kim đáy bể vậy á. Đúng á. Coi gì đó? Coi cái gì mà cười mỉm. Cái mặt này mặt dạy gái nè. Đừng nói dạy gái giống con trai mày nghe. Nèo, có làm gì đâu. Gái không? Quen nhỏ nào? Ở đâu? Nhà hàng sao? Cưới cho. Có khi hỏi dân địa phương thì còn may ra. Dân địa phương hả? Ơi,
Coi ai? Mê gái đúng không? Không có mẹ. Nói nào, nói. Quen con nhỏ nào? Nói đi. Anh đẹp trai hả? Anh ơi, Anh có quẩn không vậy? anh rảnh lắm, anh có bận gì đâu à. Anh giúp em thêm một việc nữa được không? Giúp mẹ. Giúp mẹ. Vậy tới đây liền nghe, em gửi định diện nha. Rau anh que liền nha. Dạ. Rau. Anh que liền, rau. Rau anh que liền. Ê, con. Nhà nhiều việc lắm con. Ở nhà làm việc phụ. Giúp cha đi. Đi đâu vậy? Cái chuyện gấp người ta mới đi với bé gì. Bé sao bé lì quá. Thôi. Mẹ kìa, mẹ tới đâu, mẹ tới. Trời xanh, mây trắng, nắng hồng. Em mà xuất hiện, nước biển không còn là màu xanh. Ê, không mất dạy. Sơn, chơi cho hù mày. Má không có xuất hiện đâu thằng quỷ. Mày dám lừa cha mày, mày quay quánh chết cha mày luôn á. Ông ba. Trời ơi, sao bà Linh với trời. Bà này chết, đốt nhang mũi bà về. Khỏi đốt nhang trầm hương. Ông nói cái gì đó? Không có, mình. Ông có bệnh đầu vậy chăng á? Ông đem cái thằng con của ông đem về đây cho tôi. Ông đem nó về đây, ba mặt một lời với tôi ha. Còn nếu mà ông không đem nó về ha, thì ông đi luôn cho tôi. Mình nói mình phải tin anh. Anh không có con rơi con rớt gì hết trơn mình ơi. Bây giờ tôi không có nói nhiều với ông ha. Ông đem nó về đây, ông tìm nó về đây cho tôi. Còn nếu không ông đi ra khỏi nhà này luôn. Bình tĩnh bà ơi. Bà đừng có nhảy xuống. Trời ơi, nó khùng, nó điên, nó bậy bạ. Nó đi nó mất tiêu rồi, biết tìm nó ở đâu. Tôi không biết. Ông không tìm nó được là ông đi luôn. Ông đừng có về nhà này nữa. Ông đi tìm nó về cho tôi liền. Trời ơi, khùng ơi là khùng, mà xuất hiện đây chi mà làm khổ mấy thằng điên như tao nè. Khùng ơi là khùng. Ông ra đường ông bày đặt ha. Ông bày đặt ông lén luôn tôi ha. Chồng của ông Mập bắt chết ông. Tức quá mà. Ông Mập ơi, tôi không có ngờ ha là ông như vậy đó ha. Chuyến này đi mà ông không tìm nó vậy cho tôi. Rồi ông thấy cái cảnh của ông ha. Tôi nhớ ông không có còn một cái cọng tóc. Ông ngon là ông đi luôn đi. Tôi lôi ông xuống Mỹ, tôi chấn nước ông luôn nha cái thằng cha ngoại tội. Anh đẹp trai luôn. Anh nhận ra cái chỗ đó chưa? Nhận ra mà. Anh có nhận ra. Ủa khoan đi. Sao cái giọng của anh? Là tại vì từ lúc gặp em á, anh tự nhiên bắt bản thân mình nó có một cái gì đó thôi thúc. Phải có sự đồng điệu với em, phải hòa quyện với em để em dễ cảm nhận. Kỳ quá. Đúng không em? Dạ Đúng, bây giờ giống như là tụi mình là hòa quyện để làm một đi. Giống như là sát nhập lại vì một mục tiêu chung luôn. Anh biết chỗ đó anh chỉ tụi em nhé. Chỗ đó khó quá. Cái chỗ này á, theo anh được biết là hồi trước á là nó là dạng ở dưới biển á. Nhưng mà do thay đổi địa chất, địa thế đồ cho nên bây giờ nó mới nằm ở đây. hèn gì tụi em tìm hoài mà không có thấy. Đúng là dân local có khác ha. Anh thấy không? Dạ. Đôi ta nè. Bây giờ trong mắt em chỉ có mỗi anh thôi. Đau á, bị đau á. Tính ra ông bác nội cũng cao tay thiệt ha. Vừa dắt mình đi tìm kho báu, vừa xe duyên cho con Lan nữa. Đúng là người xưa có khác. Tới chưa anh? Phải chỗ này không? Đúng rồi, là chỗ này nè. Tụi bay, đúng chỗ này rồi. Ông bác đứng đây nè, tao đứng đây nè, nói chuyện với nhau á. Khoan đi, qua mày nói gì Trang vậy luôn á.
Tôi thấy khu nào cũng có ông bác mà hết trơn á. Nhưng mà bây giờ vô đào thử đi. Tao nghĩ là đúng rồi đó. Vô đào. Do dự gì nữa? Tụi bay có tin tao không? Tao hỏi là tụi bay có tin tao không? Trời ơi, cố gắng. Tụi em bài vẽ quá à. Tụi em bài vẽ dữ lắm, đi vô đây. Thôi đào đi, đào đi. Đào đi, đào đi. Cái gì màu đen kìa, cái gì màu đen kìa. Trời ơi, giỏi quá. Ủa cái gì đó? Chắc là vàng đó. Vàng đó nha. Mở ra, mở ra. Ủa gì kỳ vậy? Con vậy thôi hả? Là sao vậy? Rồi có báo đâu? Cái này là thứ tụi em muốn tìm hả? Có khi nào trong tấm hình này nó có gì bí mật không? Đào mấy ngày trời. Chết luôn. Mấy ngày này. Ủa thằng kia đâu rồi? Ủa? Đâu rồi? Ủa? Ê! Ủa? Ba! Nó là kho báu đó. Nó quý lắm. Ông bác, ông chơi gì kỳ vậy? Có cái hộp rồi mở ra tấm hình. Kho báu gì đâu mà kho báu. Thì tấm hình đó là kho báu của ông bác đó. Mà tấm hình đó là ai vậy ông bác? Là Đoan Chinh. Là kho báu của bác. Ông bác và cô ấy đã từng yêu nhau, là một cặp đẹp nhất làng vào thời điểm đó. Ông bác và cô ấy đã từng thề non hẹn biển. Ông bác! Hả? Hết hồn. Rồi sao nữa? Rồi hai người có đến được với nhau không? Cái thằng đến được với nhau thì nói làm chi nữa. Anh hứa với em, suốt đời suốt kiếp này anh chỉ yêu mỗi một mình em thôi, không yêu bất cứ một người con gái nào khác. Anh nói thiệt không? Anh nói thiệt. Nếu như em không tin, anh sẽ thề. Nếu như anh có chết, kiếp sau anh sẽ không bao giờ đầu thai được. Thôi, làm gì mà thề độc dữ vậy? Anh phải thề vậy, em mới hiểu được tình cảm của anh dành cho em là như thế nào. Ông bác buồn lắm. Không ngờ lời hứa năm xưa của ông bác nó quá linh nghiệm. Ông bác không đến được với cô gái đó, cho nên kiếp này, kiếp sau và nhiều kiếp nữa ông bác sẽ không bao giờ đầu thai được. Cái này á, thời bây giờ á, nó kêu bằng nghiệp đó ông bác. Vậy sao? Vậy con giúp ông bác giải nghiệp được không? Giúp ông bác bằng cách nào? Cái cách này bác nghĩ là nó dễ lắm, nhưng mà cũng khó lắm. Không biết con có làm được không? Ông bác đã từng lấy cái hình của cô gái bỏ vô cái hộp gỗ, rồi ông bác chôn xuống dưới đất.
Bây giờ con hãy giúp ông bác lấy tấm hình đó ra, coi như là ông bác được giải nghiệp. Ủa con thấy chuyện này nó dễ mà, có gì đâu khó. Khó lắm, không có dễ như con nghĩ đâu. Con phải lấy tấm hình của cô gái đó ra, rồi con ghép tấm hình của bác vô thành tấm hình cưới. Coi như là ông bác không có bội bạc lời hứa năm xưa. Ông bác cưới cô gái đó, cho nên ông bác được siêu thoát. Rồi con nhắm con làm được không? Ông bác, cái chuyện này á quá dễ với con. Vậy sao? Cho một tràng pháo tay thật lớn cho ngày cưới của đôi bạn trẻ. Không ngờ cái chuyện này con cũng làm được nữa. Nó còn khủng khiếp hơn cái chuyện làm cái hình cưới nữa. Ông bác được đầu thai rồi. Nhưng mà á, sao lúc đầu không nói gì sớm đi, bắt con đi vòng vòng dẫn con đi tới đâu luôn á. Rồi nó không nói làm cái này đi con làm cho bác luôn. Kho báo vẫn biết. Không phải, tại con không hiểu đó. Ông bác đã nhiều lần báo mộng cho những đứa cháu trong gia đình, mà có cái đứa nào nó chịu giúp ông bác đâu. Tụi nó thờ ơ lắm. Cho nên ông bác cứ bị lưỡng giỡn ở những cái chốn này không đầu thai được. Đôi lúc ông bác buồn, ông bác mới suy nghĩ, đúng rồi, giới trẻ bây giờ tụi nó thích tìm tòi khám phá, đặc biệt là những cái gì mà bí mật như là kho báu. Cho nên ông bác gạt tụi con nói là kho báu, như vậy tụi con mới giúp cho ông bác chứ. Vậy là ông bác ngẫm rồi, mà ông bác còn chơi con nữa đúng không? Đúng, nhưng mà con đừng có lo, con làm chuyện này nó không có vô bổ đâu. Coi như là con giúp ông bác giúp con quay lại với cội nguồn của mình. Bởi vì ông bác và ông của con là hai người bạn thân, sống với nhau từ nhỏ ở cái làng biển này. Tất cả mọi người ở đây là sống nhờ biển cả. Coi như là bây giờ con có cơ hội quay lại với nguồn cội của mình. Thôi, ông bác không nói chuyện với con nữa. Bây giờ ông bác chuẩn bị đi lấy vợ mới đây. Khó thở quá rồi nó nghe bro. Ủa cái gì vậy? Sao bác biết làm cái này? Tại ông bác là Gen Z mà. Ủa? Ông bác! Ông bác! Ông bác! Ông bác! Ông bác! Hồi xưa ba mẹ của chị á, mua lại cái nhà này là nhà cũ, xong rồi dọn trong kho đó. Rồi mẹ chị mới thấy tấm hình này nè, mà thấy cái người trong hình đẹp trai quá cho nên là tiếc. Ba chị kêu giục mà đâu có giục đâu. Rồi sau này á, là hai người mới thống nhất với nhau là sẽ đem tấm hình này đi đốt nè. Nhưng mà trước khi đốt đó thì cái người trong hình này nè đi về báo mộng cho ba mẹ của chị á, là không có cho đốt, kêu là đem cái tấm hình này treo lên nhà đó. Nhưng mà từ cái lúc mà treo lên nha, là nhà của chị là làm ăn thuận buồm xuôi gió, ba chị đi biển cũng bình an nữa mấy cưng. Nhưng mà tới cái đời chị nha, chị đem đi đốt. Sao được chị? Chị giỡn á, chứ tâm linh đâu có giỡn được đâu mấy đứa. Có thần có thiên. Có kiêng có lành. Trai có bộ. Ê, Cái gì trời? quá. Thì ra là làm gì có cái kho báu nào. Đúng là gừng càng già càng cay. Trai đẹp luôn biết cách gạt chúng mình ha. Nhưng mà cô không có đẹp lắm đâu, hơi già. Coi như chuyến này đi du lịch, mình chữa lành đi. Chuyến này á, tôi thấy bốn đứa mình giúp được ông bác thực hiện được tâm nguyện của ổng á, là một loại phước báu. Biết đâu sau này ông bác ổng phù hộ cho tôi tìm được một kho báu nào đó thì sao? Lan. Cá chắc anh yêu em kìa. Đưa cho mấy bạn đi giờ đi. Bé Lan ở đây quèo quyền với anh. Ê, tin vào bữa đó tưởng ấy mà giờ thấy cũng dễ thương ha. Cũng được cái bộ. Ừ. Xứng đôi mà. Lụm đi bà Lan. Ê, lụm đi. Kêu kìa. Biết đâu á là kho báu của bà đó. Đúng đi. Nghĩ gì nữa. Anh được trai. Lan.
Quên nè. Dạ em biết. Điện ca đó. Dạ em cũng biết luôn. Hên không? Dạ. Cảm thấy cũng hên mà. Dễ thương quá à. Không biết khi nào mới tới được tao ha. Khi nào hả? Gần rồi. Gần kế bên nè. Cái gì vậy? Tao có điện thoại. Thiệt hả? Thiệt, ta có nói giỡn bao giờ đâu. Alo, em nghe anh ơi. Alo, em phải là Nhật Khoa không? Dạ đúng rồi, em nè. Anh thông báo cho em một tin nha. Dạ. Cái gì? Em đậu vai chính phim điện ảnh. Trời ơi, anh ơi, em cảm ơn anh. Em cảm ơn anh. Tao đậu vai chính phim điện ảnh. Diễn viên á. Diễn viên á. Diễn viên chính phim điện ảnh. Khánh ơi, Khánh. Ê. Khách vô con ơi. Ngon quá vậy. Anh ơi, nước mắm đó anh ơi. Nước chấm, nước chấm. Ông đứng lại cho tôi. Làm gì vậy? Làm gì vậy? Gì vậy mà hai vợ chồng đuổi nhau chơi cút bắt vậy? La rần rần cả xóm vậy? Phải yêu thương nhau, vợ chồng mà. Làm gì mà la làng quánh chồng như vậy? Yêu thương cái nỗi gì? Ông quay lại ông nhìn cho tôi. Trời ơi, già cái đầu rồi. Con nít thấy gì mà nhuộm đầu hồng. Nhìn chồng người ta mắc ham mà. Nhìn chồng tôi mắc ói vậy đó. Xin lỗi nha. Trời ơi, Khánh ơi, mày lớn rồi. Không phải mày là con nít nha mày. Trong đầu mày có não không mà nhộm đầu mày thấy gớm vậy? Trời ơi, mày chơi gì mày nhộm cái đầu vàng khè xanh chành vậy? Bị mù màu hả ba? Người ta màu hồng mà kêu vàng khè xanh chành tím ngắt cái đâu ra vậy? Vợ mày làm tao quýu quá, tao nhìn lọn màu luôn. Mày ngu quá, mày làm gì mà nhộm cái đầu mày màu hồng như vậy? Trời ơi, vợ mày còn hiền nha. Gặp tao mà nhộm cái đầu hồng giống mày á, vợ tao nó giục cái đầu ra biển nó búp. Ủa, nói vậy là vợ ông dữ hơn vợ tôi luôn ha. Đúng rồi. Vợ tôi đâu, tôi đâu. Đúng rồi, tôi cạo à, chứ cắt rồi sao xài. Đó. Lỡ nhựa mà để xài chơi mấy ngày đi. Tôi hả? Trời ơi, không có biết gì hết trơn, đúng là mấy người cổ hủ. Bây giờ giới trẻ giống như mấy bạn này nè, người ta thần tượng ai á là người ta sẽ giống thần tượng của mình. Tại vì tôi thần tượng nhóm Blackpink cho nên tôi nhuộm đầu hồng giống tụi nó. Mấy đứa bạn tôi thách tôi dứt luôn. Trời ơi, đi ra ngủ với bạn luôn, đừng có về nhà nữa. Chưa đâu, tụi nó còn thách tôi xăm hình mấy cô gái đó dài tụi ai nữa nằm ở đây không có người xăm thôi chứ không là xăm luôn. Ông về nhà tôi xăm cho, tôi xăm cho tôi luộc cho ông tới nơi rồi nè. Ơi, trời ơi, chỗ buôn bán đừng tôi mà đổ máu. Ông né nè, ông né chuyện gia đình tôi. Ông cản tôi làm cái gì? Trời ơi, nghe cái đùng một cái rớt ra phổi ra rồi má ơi, ôi da trời ơi. Trời quá đất rồi, ôi da trời ơi con ơi. Con vợ nó dữ hơn con vợ tôi nữa. Ủa? Sao nhìn quen quá vậy? Cái ông tóc hồng á. Ông tóc hồng, ổng giống một người, ổng giống ai? Bác nội của tao. Chính xác, đúng. Ê, nãy giờ không ra luôn á. Tụi bay có nghĩ giống tao đang nghĩ không vậy? Cùng nhau vẽ những giấc mơ tươi đẹp bên bờ biển cát trắng và ta hát giữa mây trời rồi bóng kia ra khơi cùng nhau đón ánh nắng mai thức dậy và ngỡ nhìn chân mây tình bạn là có bao trong đôi tay
không có nghiệp gì đâu, tao kiếm chuyện đòn mà. Được rồi. Xuống cả bên sau. Giờ phần đầu tiên mình sung lắm. Trời ơi, quay luôn còn khỏe đó. Cuối chân trời xa. Thế giới kia đang bài khám phá. Bây giờ là mọi người đang ăn cơm đoàn. Cơm chua là có cơm sườn với lại cơm gà. Còn mình thì không ăn. Anh chạy. Đợi 4 phút. Không gian rất là tuyệt vời. Không gian rất là tuyệt hảo. Chỉ có chuyện gì để kiếm tiền chồng thôi. Sau lưng Nhật Pha là cảng cá Mỹ Tân. Mày mặc đồ đẹp cái gì đi đâu vậy? Đi chụp hình đấy. Đi ra đây chụp hình đi gặp em á. Ôi ôi, khỏe quá vậy. Cuối chân trời xa. Thế giới kia đang chờ ta khám phá. Cùng nhau vẽ những Dạ, cảm ơn. Anh thấy mọi người làm việc rất là nhịp nhàng, rất là nhanh nhẹ, rất là yêu nghề. Anh tưởng là mọi người đi thực tập không đó em. Nó tích cực và nó ha ha ha. Quay nha. Sau hành trình nửa năm dưỡng da cho trắng bóc lên là bây giờ nó đã phơi đi trong 3 ngày và Cảnh đẹp quá mọi người ơi, nhưng mà hơi nắng. Ninh Thuận ơi, nắng quá. Việt Nam mình sao? Việt Nam mình đẹp. không. Rồi thôi, cái nhóm này đừng có nói chung cái gì hết. Và hy vọng rằng chúng ta sẽ có một thành phẩm vô cùng chất lượng, vô cùng hài hước và đầy màu sắc tích cực và nhân văn nha các bạn nha. Xin chào và hẹn gặp lại. Rác quá. Làng biển ha ha ha.